Tôi sinh ra và lớn lên trong một gia đình rất nghèo tại quê hương Trảng Bàng. Năm tôi lên 6 tuổi, ba của tôi đã anh dũng hy sinh trong một trận khảo sát ngoài giàn trảng. Khi học xong thời trung học dưới mái trường phổ thông nội trú Hoàng Lê Kha, tôi phải khăn gói lên đường tha hương cầu thực nơi đất khách quê người. Bao nhiêu năm xa quê là bấy nhiêu năm thương nhớ, nay tôi trở về bên mái ấm gia đình trong dịp đầu xuân. Mẹ của tôi vẫn còn đây. Mà giáng ba ở nơi phương nào? Ba ơi ba, con ôm nỗi đau trong dạ về đây giếng bà, khói hương lá đàn nắng mai chan hòa, lòng con thương nhớ khôn nguôi. Giáng ba lâm liệt quay hùng bên cánh tay, giờ nằm nơi đây gió sương bao ngày, phủ lên nấm mộ cho lòng con thêm xót xa. Ba ơi, con lên đây thăm ba giữa chiều xuân yêu quanh. Bia đá đơn sơ nhang tàn khói lạnh, xin kính dâng ba mây nén hương trầm. Dòng lệ nhớ ngày ba lên đường bảo vệ quê hương. Hòa bình rồi ba chỉ còn một nắm xương, nằm cạnh bên ba là đồng hương xa lắm. Cứ mỗi độ xuân về con lại vô thăm, thắp nén nhang thơm cho ấm lòng tưởng. Trở thành bất tử muôn đời còn ghi, lau giọt mồ hôi con ngồi nhớ lại câu chuyện ngày xưa ba hăng hái lên đường. Thề quyết xông pha ra tận chiến trường, rồi một hôm địch đưa quân càn quét giữa đêm trường ngoài giam trảng bao giây. Trận địa kinh hoàng ba đã hy sinh, xác của ba nằm trong vòng tay đồng đội.
nhận được tin đau mẹ âm thầm chôn dội giữa bãi chiến trường bao dội bom rơi. Mình cho dân an quốc thái, nhưng con lại tội thân vì thương ba phải nằm đây mãi mãi không về. Để những mùa xuân vắng lặng bề. Nhưng thôi ba hãy nằm đây an nghỉ bên cạnh khu rừng rạng rỡ chiến công. Mùa xuân này con chẳng có gì hơn, chỉ đến thăm ba bằng tình thương gia diết. Mang đến cho ba cánh hoa vàng biên biên sưởi ấm lòng ba kỳ Tết đến xuân về. Lá rơi êm đềm trong chiều xuân, diễn ba lặng thầm nghe niềm đau hậu trong tim mình. Ba nằm đây màu sâu nghĩa tràn cho lòng con suốt đời thương nhớ ba. Ba đã ngủ yên cho đời hạnh phúc, cho xứ trắng hôm nay sung túc đẹp giàu. Xuân về chợt nhớ mênh mông, thương ba ngày ấy trọn lòng chi cao. Lá rơi hay lệ tuôn trào, nức nở nghẹn ngào khi trở lại cầu xe.